Harmony. She had been dealing with tired eyes and blue highs for hours until, finally, she bypassed the coating and found herself applying the dome to her own. It strapped beneath her chin and pressed to her skull. The surface was cold, yet it was bliss, knowing what the potential was. Her eyes squinted at a lifeless screen. Unnamed was squatted in bold letters at the top of the page. Beneath that, there were 3 buttons: Go, Stop, and Menu. Her finger hit the first option before she put her phone down and sat back to let the app work its magic. She endured for minutes, trying to ignore the discomfort of emotions being drawn out from her body. There would be spikes of fury and overwhelming sorrow, impatience and shame. There would be intrusive thoughts encouraging her to cause pain to something, telling her to rip all of her work to shreds, to do something evil. But she remained in that chair while the technology stripped her of her negativity. 10 minutes had passed and she rose to her feet feeling revived. There was a refreshing sensation running through her body. Pure joy. She pulled back the cabinet door and instantly reached for the apples instead of the chips. Her teeth bit through the skin of the fruit and for a moment, she paused, lingering on each bite. Pure delight. As the sky fell dark and the moon overtook the horizon, she laid herself down and found herself falling to sleep almost instantly on command. It was the first night's sleep she'd enjoyed in years, with no disturbance and no terrors. When her eyes fluttered open, she felt invigorated. She could run a marathon or cure a disease. There was no stopping her when all she felt was this power and no sense of wrong. She lifted her head to find a blue hue echoing through the room. An error code. Ecstasy continued to rush through her body as she eased herself to the side of the bed and approached the computer. Her head felt clear and ready to focus on the issue. Her eyes scanned the words, Error 0626 existence. Those digits lined up perfectly with those on her identification card. All she felt was peace as she tried to type up a solution for the strange, unknown error code. Despite her best efforts, however, there was no progress and she could not access anything but this blue page on her screen. Her mind could not wrap itself around this issue and find a resolution. So instead, she reminded herself that a break will reset her mind, and thus, she walked off to read a book. 30 minutes later, she returned to her dark bedroom and found a new phrase upon her screen. You did this to me. The terror of the situation was numbed by the extreme contentedness she constantly felt. And as she stared at the screen, she could see her reflection, a beautiful woman with a dark shadow. Something hidden in the foreground, something lurking in the background. 30 minutes passed and another code had made a reveal on the surface of her computer. I can't take this anymore. She had been staring at the screen, completely lost yet feeling no irritation as she reasoned that there was no issue to be solved. The reflection of herself was changing. It was scowling. It had rushing rivers from her red-tinted eyes and a face contorted with rage. Put on the helmet. A new message from someone who wasn't the girl sat there nor the girl who originally invented the device. She couldn't break this smile from her face, nor could she run from this horror. She sat there instead, unfazed, simply staring as this image morphed and broke out into its own reality, standing up and reaching for something to her right. It was the emotion removal helmet. Don't do that, Harmony said, cocking her head sweetly at the screen. You deserve to finally feel the suffering that I feel. Her reflection spat before putting the helmet on with a huff. I don't deserve that. The inventor sounded like a robot, painfully calm as she watched herself take over. It was like she was gritting her teeth. She wanted to do so much but her emotions only allowed so little. Yes, you do. You ruined my life and it's my turn to ruin yours. The woman in the screen replied before hitting a button on her phone. It was a mere zap at first. A sting of reality that, like venom, coursed through her veins rapidly, infecting every corner of her flesh and bone. Harmony broke out into screams of terror. Her skin was covered in the pinprick of goosebumps, terrified by something unseen. Her tongue was tied and she had a million things she needed to yell out but found herself gagging on her own despair as tears flooded. She tugged on her hair and collapsed to the ground, backing herself into a corner. I hate you. She hit herself in the head with her fist. I hate you, she repeated, looking up to a photo of an older couple, sweet smiles sent from serene scenes. Her fist connected with the glass of the frame before she pushed herself to her feet. 1. Hòa hợp cô ấy đã đối phó với đôi mắt mệt mỏi và độ cao màu xanh lam trong nhiều giờ cho đến khi cuối cùng cô ấy bỏ qua mã hóa và thấy mình áp dụng mái vòm cho riêng mình. Nó cuốn dưới cằm và ép vào hộp sọ của cô, bề mặt lạnh lùng nhưng đó là niềm hạnh phúc biết tiềm năng là gì. Đôi mắt cô ấy nheo lại trước màn hình vô hồn.
không tên được viết bằng chữ in đậm ở đầu trang. Bên dưới đó, có 3 nút bắt đầu, dừng lại và menu. Ngón tay của cô ấy nhấn vào tùy chọn đầu tiên trước khi cô ấy đặt điện thoại xuống và ngồi lại để cho ứng dụng hoạt động. Cô chịu đựng trong nhiều phút cố gắng phớt lờ cảm xúc khó chịu đang thoát ra khỏi cơ thể mình. Sẽ có những cơn thịnh nộ và nỗi buồn, sự thiếu kiên nhẫn và xấu hổ tràn ngập. Sẽ có những ý nghĩ xâm nhập khuyến khích cô ấy gây ra nỗi đau cho một điều gì đó. Bảo cô ấy xé toạc tất cả công việc của mình thành vụn, làm điều gì đó xấu xa. Nhưng cô ấy vẫn ngồi trên chiếc ghế đó trong khi công nghệ tước bỏ sự tiêu cực của cô ấy. 10 phút đã trôi qua và cô đứng dậy với cảm giác như được hồi sinh. Có một cảm giác sảng khoái chạy khắp cơ thể cô, niềm vui thuần khiết, cô kéo cửa tủ lại và ngay lập tức với lấy táo thay vì khoai tây chiên. Răng cô cắn qua vỏ trái cây và trong giây lát cô dừng lại, lưu luyến cắn từng miếng. Niềm vui thuần khiết, khi bầu trời tối sầm và mặt trăng vượt qua đường chân trời, cô nằm xuống và thấy mình chìm vào giấc ngủ gần như ngay lập tức theo lệnh. Đó là giấc ngủ đêm đầu tiên mà cô ấy được hưởng trong nhiều năm không bị quấy rầy và không sợ hãi. Khi mắt cô mở ra, cô cảm thấy như được tiếp thêm sinh lực. Cô ấy có thể chạy marathon hoặc chữa bệnh, không có gì ngăn cản cô ấy khi tất cả những gì cô ấy cảm thấy là sức mạnh này và không có cảm giác sai trái. Cô ngẩng đầu lên và phát hiện một màu xanh lam đang vang vọng khắp phòng. Một mã lỗi, thuốc lắc tiếp tục tràn qua cơ thể cô khi cô nằm nghiêng người sang bên giường và đến gần máy tính. Đầu cô ấy cảm thấy rõ ràng và sẵn sàng tập trung vào vấn đề. Đôi mắt cô lướt qua những dòng chữ, lỗi 0626 sự tồn tại. Những chữ số đó xếp hàng hoàn hảo với những chữ số trên thẻ nhận dạng của cô ấy. Tất cả những gì cô cảm thấy là bình yên khi cố gắng tìm ra giải pháp cho mã lỗi lạ không xác định. Tuy nhiên, mặc dù đã cố gắng hết sức nhưng vẫn không có tiến triển gì và cô ấy không thể truy cập bất cứ thứ gì ngoài trang màu xanh lam này trên màn hình của mình. Tâm trí cô không thể xoay quanh vấn đề này và tìm cách giải quyết. Vì vậy, thay vào đó, cô ấy tự nhắc nhở bản thân rằng nghỉ ngơi sẽ giúp cô ấy phục hồi tâm trí và do đó cô ấy bắt đầu đọc sách. 30 phút sau, cô quay trở lại phòng ngủ tối và thấy một cụm từ mới trên màn hình. Bạn đã làm điều này với tôi. Sự khủng khiếp của tình huống này đã bị tê liệt bởi sự mãn nguyện tột độ mà cô thường xuyên cảm thấy. Và khi cô nhìn chằm chằm vào màn hình, cô có thể nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của mình, một người phụ nữ xinh đẹp với bóng đen. Một cái gì đó ẩn trong tiền cảnh, một cái gì đó ẩn nấp ở hậu cảnh. 30 phút trôi qua và một mã khác đã xuất hiện trên bề mặt máy tính của cô. Tôi không thể lấy cái này thêm nữa. Cô ấy đang nhìn chằm chằm vào màn hình, hoàn toàn mất hút nhưng không hề cảm thấy bực bội vì cô ấy lý luận rằng không có vấn đề gì cần giải quyết. Hình ảnh phản chiếu của cô ấy đang thay đổi. Nó đang cau có, nó có những dòng sông chảy xiết từ đôi mắt đỏ hoe của cô và khuôn mặt nhăn nhó vì giận dữ. Đội mũ bảo hiểm, một tin nhắn mới từ một người không phải cô gái ngồi đó cũng không phải cô gái đầu tiên phát minh ra thiết bị. Cô không thể phá vỡ nụ cười này trên khuôn mặt mình cũng như không thể chạy trốn khỏi nỗi kinh hoàng này. Thay vào đó, cô ấy ngồi đó, không hề bối rối, chỉ đơn giản là nhìn chằm chằm khi hình ảnh này biến đổi và biến thành hiện thực của chính nó, đứng lên và vươn tới một cái gì đó bên phải của mình. Đó là chiếc mũ bảo hiểm loại bỏ cảm xúc. Đừng làm điều đó, Harmony nói, cúi đầu ngọt ngào trước màn hình. Cuối cùng bạn xứng đáng được cảm nhận sự đau khổ mà tôi cảm thấy. Hình ảnh phản chiếu của cô ấy nhổ nước bọt trước khi đội chiếc mũ bảo hiểm vào với một cái huỵch toẹt. Tôi không xứng đáng với điều đó. Nhà phát minh nghe như một con robot bình tĩnh đến đau đớn khi chứng kiến bản thân tiếp quản. Nó giống như cô ấy đang nghiến răng, cô muốn làm rất nhiều nhưng cảm xúc của cô chỉ cho phép rất ít. Vâng, bạn đã hủy hoại cuộc đời tôi và đến lượt tôi hủy hoại cuộc đời của bạn. Người phụ nữ trong màn hình trả lời trước khi nhấn một nút trên điện thoại. Lúc đầu, nó chỉ là một cú hích, một thực tại nhức nhối, giống như nọc độc nhanh chóng len lỏi trong huyết quản, ngấm vào từng ngóc ngách trong da thịt của cô. Sự hòa hợp bùng lên thành những tiếng thét kinh hoàng. Da cô nổi da gà kinh hãi trước một thứ gì đó không thể nhìn thấy. Lưỡi cô ấy bị trói và cô ấy có hàng triệu điều cần phải hét lên nhưng lại thấy mình tự bịt miệng nỗi tuyệt vọng khi nước mắt tuôn trào. Cô giật tóc và gục xuống đất lùi mình vào một góc. Tao ghét mày, cô ấy tự lấy tay đấm vào đầu mình. Tao ghét mày, cô nhắc lại, nhìn lên bức ảnh của một cặp vợ chồng lớn tuổi, nụ cười ngọt ngào gửi đến từ những khung cảnh thanh bình. Nắm tay của cô ấy kết nối với tấm kính của khung trước khi cô ấy đứng dậy.